Tiếng bầm trong con. Tác giả Nina Nguyễn, Paris, nước Pháp. Bầm gánh vác một đời huyền thoại, lòng bao dung chẳng ngại khó khăn. Cho con hoa trái mùa xuân, cho con ánh mắt trong ngần nắng mai. Du hồn nương âm thầm bầm hát lời ngân nga bát ngát dặm xa. Đoạn trường con đã đi qua, bước chân quên mỏi nơi xa xứ người. Những nghèo khó đường đời cay đắng, mắt mờ khô đêm trăng mỏi mòn. Lưng còng sức lực heo bầm luôn cố gắng nuôi con nên người. Nhớ tới bầm khung trời rộng mở, những cánh đồng hoa nở ngát hương. Bầm mang hơi ấm tình thương cho con vững bước trên đường gian. Bầm là một kỳ quan đẹp nhân, trái tim hồng chất ngất niềm tin. Xa xôi con mai tìm tiếng bầm ra diết đầm.